All around the world, governments are building more solar parks, wind farms, and hydroelectric power plants to generate power. As global warming and climate change continue to take center stage, which countries are leading in generating power through renewable energy? And what are the challenges preventing mass adoption? In 2018, more than a quarter of the world's energy was generated from renewable sources, thanks to costs coming down and more green policies taking off. Trên khắp thế giới, các chính phủ đang xây dựng thêm nhiều công viên, năng lượng mặt trời, trang trại gió và nhà máy thủy điện để tạo ra điện. Khi hiện tượng nóng lên toàn cầu và biến đổi khí hậu tiếp tục chiếm vị trí trung tâm, quốc gia nào cũng đang dẫn đầu trong việc tạo ra điện thông qua năng lượng tái tạo. Và những thách thức ngăn cản việc áp dụng đại trà là gì? Năm 2018, hơn 1/4 năng lượng của thế giới được tạo ra từ các nguồn tái tạo nhờ chi phí giảm và nhiều chính sách xanh được triển khai. Renewable energy can come from many sources. The most common are solar, wind, geothermal, biomass, and hydropower. In sunny Singapore, solar power would seem like the natural fit. So what's preventing its mass adoption? Well, it's not that straightforward. For one, the unpredictable cloud cover over the tiny city-state. And not all countries have the same potential to harness clean energy or the right environment for certain energy infrastructure. Năng lượng tái tạo có thể đến từ nhiều nguồn. Phổ biến nhất là năng lượng mặt trời, gió, địa nhiệt, sinh khối và thủy điện. Hiện ở Singapore đầy nắng, năng lượng mặt trời dường như là sự lựa chọn tự nhiên. Vậy điều gì đang ngăn cản việc áp dụng rộng rãi nó? Nó không đơn giản như vậy. Đầu tiên, đám mây không thể đoán trước bao phủ thành phố, tiểu bang nhỏ bé và không phải tất cả các quốc gia đều có tiềm năng như nhau để khai thác năng lượng sạch và môi trường phù hợp cho cơ sở hạ tầng năng lượng nhất định. Let's take a look at who's leading the energy revolution. China, the United States, Brazil, India, and Germany have the biggest renewable power capacity worldwide, in no small part due to their size. Remove hydropower from the mix and Germany moves up to number 3 and Japan takes the number 5 spot. But it's no coincidence that these 6 countries also make the list of the world's biggest energy consumers, meaning that even if they were producing renewable energy at capacity, it still makes up a small proportion of their overall energy mix. Divide renewable power capacity by the number of people living in the country and you get a very different mix of countries. Chúng ta hãy xem ai đang dẫn đầu trong cuộc cách mạng năng lượng. Trung Quốc, Hoa Kỳ, Brazil, Ấn Độ và Đức có công suất năng lượng tái tạo lớn nhất trên toàn thế giới. Một phần không nhỏ là do quy mô của chúng. Loại bỏ thủy điện khỏi danh sách và Đức tiến lên vị trí thứ 3 và Nhật chiếm vị trí thứ 5. Nhưng không phải ngẫu nhiên mà 6 quốc gia này cũng lọt vào danh sách những quốc gia tiêu thụ năng lượng lớn nhất thế giới. Nghĩa là ngay cả khi họ sản xuất hết công suất năng lượng tái tạo thì năng lượng này vẫn chiếm một tỷ lệ nhỏ trong tổng năng lượng của họ. Chia công suất năng lượng tái tạo cho số người sống trong nước và bạn sẽ có được sự kết hợp khác nhau giữa các quốc gia. Iceland is the world leader, followed by Denmark. Germany and Sweden are tied in the 3rd spot, and Finland rounds out the top 5. But the most telling metric is likely the role of renewables in a country's overall energy mix. Nordic and Latin American countries have a good showing on this list. More than 75% of Norway, New Zealand, Brazil, and Colombia's energy production comes from renewables. Venezuela, Canada, Sweden, and Portugal also make a good showing. But for big oil-producing nations like Saudi Arabia, Kuwait, the UAE, and Algeria, renewables are unsurprisingly near non-existent. But again, Iceland dẫn đầu thế giới, tiếp theo là Đan Mạch, Đức và Thụy Điển, đồng hạng 3 và Phần Lan lọt vào top 5.
Những thước đo đáng chú ý nhất có lẽ là vai trò của năng lượng tái tạo trong cơ cấu năng lượng tổng thể của một quốc gia. Các nước Bắc Âu và Mỹ Latin có thành tích tốt trong danh sách này, hơn 75% sản lượng năng lượng của Na Uy, New Zealand, Brazil và Colombia đến từ năng lượng tái tạo. Venezuela, Canada, Thụy Điển và Bồ Đào Nha cũng có màn thể hiện tốt. Nhưng đối với các quốc gia sản xuất dầu lớn như Ả Rập Saudi, Kuwait, UAE và Algeria, năng lượng tái tạo gần như không tồn tại. Nhưng một lần nữa, không phải quốc gia nào cũng có vị trí địa lý và chính sách như nhau. And not all countries have equal geographies and policies. Think of renewable energy as something bespoke, with each country harnessing the environment according to its unique surroundings. Norway has 1,660 hydropower plants and more than 1,000 storage reservoirs. It is possible for Norway to depend on hydropower because of the country's long coastlines, steep valleys, and high levels of running water. In neighboring Sweden, where forests make up 63% of its landmass, bioenergy is increasingly being used for heating as well as for electricity production. 11% of its electricity is also derived from around 3,600 wind turbines. Likewise in Brazil, which has rivers and huge swaths of the Amazon rainforest within its borders, clean energy, including hydropower, accounted for 42% of its electricity production in 2017. Ditto for Colombia and Venezuela, countries known for hydroelectricity. One of the famous cautionary tales about over-reliance on one form of renewable energy comes from Venezuela, which depends heavily on the Guri Dam for about 60% of the country's electrical needs. Hãy nghĩ về năng lượng tái tạo như một thứ gì đó riêng biệt, trong đó mỗi quốc gia khai thác môi trường tùy theo môi trường xung quanh riêng của mình. Na Uy có 1.660 nhà máy thủy điện và hơn 1.000 hồ chứa. Na Uy có thể phụ thuộc vào thủy điện vì đất nước có đường bờ biển dài, thung lũng dốc và mực nước chảy cao. Ở nước láng giềng Thụy Điển, nơi rừng chiếm khoảng 63% diện tích đất, năng lượng sinh học ngày càng được sử dụng để sưởi ấm cũng như sản xuất điện. 11% điện năng của nó được lấy từ khoảng 3.600 tua bin gió. Tương tự như vậy ở Brazil, nơi có các con sông và vùng rừng nhiệt đới Amazon rộng lớn nằm ở biên giới của nước này. Năng lượng sạch, bao gồm cả thủy điện, chiếm 42% sản lượng điện của nước này trong năm 2017. Colombia và Venezuela là những quốc gia nổi tiếng về thủy điện. Cũng vậy, một câu chuyện cảnh báo nổi tiếng về việc phụ thuộc quá mức vào dạng năng lượng tái tạo đến từ Venezuela, quốc gia phụ thuộc nhiều vào đập Guri để đáp ứng khoảng 60% nhu cầu điện của đất nước.